Làm quái gì có mối quan hệ nào là phù hợp nhau hoàn toàn. Xin chào mọi người, tụi mình là hai chị em tôi đây. Tuần này tụi mình quyết định mang năng lượng tích cực trở lại. Từ sau podcast chia ly, tụi mình nhận được nhiều chia sẻ hơn từ mọi người với những câu chuyện buồn. Nhưng chúng ta cần có thêm sức mạnh từ những suy nghĩ tích cực và lạc quan để có thể vượt qua giai đoạn này. Do đó, hôm nay tụi mình muốn chia sẻ với các bạn về một chủ đề mới hơn trong cuộc sống để chúng ta đang và sẽ hướng đến những điều tươi vui hơn trong tương lai. Bạn hay tụi mình đều đã từng trải qua các mối quan hệ khác nhau và có cả các mối quan hệ không lành mạnh trong cuộc sống. Đó có thể là mối quan hệ xuất phát từ gia đình, bạn bè, người yêu hay đến từ các môi trường sinh hoạt khác nhau như trong công sở, ở trường học, vân vân. Và chắc chắn rằng không có mối quan hệ nào trong cuộc sống của chúng ta là êm xuôi hoàn toàn từ đầu đến cuối, không gặp bất cứ trở ngại nào. Chắc hẳn sẽ có rất nhiều câu hỏi khi bạn đang ở trong một mối quan hệ hay thậm chí kết thúc nó sẽ xuất hiện, đại loại như: tại sao người này, mối quan hệ này đã từng phù hợp nay lại không còn phù hợp nữa? Tại sao mình bắt đầu mối quan hệ này? Tại sao mọi chuyện lại diễn biến như thế này? Bạn hoặc đối phương đã làm gì không đúng trong mối quan hệ đó? Và có cách nào để cải thiện mối quan hệ này không? Nếu bạn đã từng tự đặt ra những câu hỏi tương tự như thế này, thì chắc chắn rằng vấn đề của tất cả chúng ta đều giống nhau và đều hướng về câu hỏi: làm quái gì có mối quan hệ nào là phù hợp nhau hoàn toàn? Có thể chúng ta cho rằng gia đình, bạn bè, người yêu hiện tại là những mối duyên phù hợp nhất mà đấng tạo hóa đã mang đến cho bạn. Nhưng từ khi sinh ra đã có sự khác biệt giữa giới tính của những đứa trẻ sơ sinh rồi. Hay thậm chí là trên trái đất này đã có bao nhiêu cá thể, bao nhiêu chủng loài đã và đang cố gắng sinh sống hòa hợp cùng nhau. Thế thì đáp án đã có cho việc làm sao mà hai cá thể độc lập hoàn toàn lại có thể giống nhau được. Điều đó cũng đồng nghĩa với việc rằng dù cho chúng ta có một mối quan hệ tốt đẹp đến mấy, chúng ta nghĩ rằng là hòa hợp với nhau đến mấy, thì cũng không đảm bảo rằng mãi mãi vẫn sẽ hòa hợp, mãi mãi không bao giờ xảy ra mâu thuẫn. Nói một chút về sở thích. Hương thích trà sữa, Hà thì thích nước trái cây. Hương thích tranh luận khi giải quyết vấn đề, lưu ý tổng quát. Hà thích im lặng để tìm cách giải quyết, tiểu tiết thì có phần chú ý hơn. Tuy nhiên bọn mình vẫn là bạn, vẫn đi cùng nhau, hỗ trợ và giúp đỡ nhau trong nhiều thứ. Nhưng hơn ai hết, bọn mình sở hữu những tính cách riêng biệt và hiểu rằng để ở bên cạnh nhau là bạn thân lâu dài, chúng ta cần tôn trọng sự khác biệt của đối phương. Khi chia tay nhau trong một mối quan hệ tình cảm, chúng ta hãy nói là mình không hợp, người này và mình không cùng tư tưởng. Vậy thì tại sao thuở ban đầu khi quyết định tìm hiểu, biết là không hợp nhưng bạn vẫn cố gắng bắt đầu mối quan hệ đó? Tình yêu quả thật rất khó nói, nhưng phải chăng ở một khoảnh khắc hay một giai đoạn nào đó, cả hai bạn đã thật sự hòa hợp, thật sự dung hòa với nhau, tìm được tiếng nói chung ở hai con người xa lạ, và dĩ nhiên là khác biệt trong tâm hồn và cả tính cách. Điều đó cho thấy rằng bản thân bạn đã có thể dung hòa, đã có thể chấp nhận những điều khác biệt từ nhau. Quan trọng là bạn có thật sự muốn. Quan trọng là tình yêu đó có đủ nhiệt thành để khiến cả hai cố gắng hay thay đổi vì nhau không mà thôi. Vậy tại sao bây giờ bạn lại quyết định từ bỏ mối quan hệ đó? Lý do không nằm ở việc chúng ta có hợp nhau hay không, tính cách chúng ta có còn hòa hợp với nhau hay không, hay chúng ta không có còn cùng tư tưởng như trước nữa. Vấn đề bây giờ nằm ở chỗ chúng ta không còn giao tiếp được với nhau nữa. Chúng ta không thích chia sẻ cho đối phương những gì mà chúng ta nghĩ, cũng không muốn tiến gần hơn để hiểu đối phương đang nghĩ gì, cũng không thích nghe những chia sẻ từ họ nữa. Đó chính là lúc chúng ta muốn kết thúc một mối quan hệ. Sẽ có một giai đoạn nào đó trong đời, Hà không thích im lặng và tự giải quyết mọi chuyện bằng năng lực tự thân nữa. Cũng sẽ có giai đoạn Hương không còn yêu thích trà sữa nữa. Nhưng câu chuyện về trà sữa hay cách giải quyết vấn đề không còn
Quan trọng là tại thời điểm chúng ta đưa ra một quyết định nào đó, chúng ta theo đuổi một sở thích cá nhân nào đó, người thân hay người mà chúng ta yêu quý sẽ ủng hộ và đồng hành cùng chúng ta. Đó là sức mạnh tinh thần cực kỳ to lớn giúp cho một mối quan hệ trở nên bền bỉ. Giao tiếp là chìa khóa cho mọi mối quan hệ trong cuộc sống, mà tình cảm đôi lứa chỉ là một ví dụ nhỏ. Tụi mình không thể kết nối với các bạn, tụi mình cũng không thể làm việc với nhau nếu như tụi mình không cùng nhau chia sẻ quan điểm. Hãy chấp nhận sự thật là chúng ta khác biệt. Mỗi chúng ta là một cá thể độc lập và có môi trường sinh sống, học tập, chịu những tác động hoàn toàn khác nhau từ môi trường xung quanh và bởi chính nội lực của chính mình. Do đó, sự bất đồng quan điểm là điều không thể tránh khỏi. Đừng vội cho rằng mối quan hệ của bạn không phù hợp chỉ vì chúng ta không có sở thích tương đồng, không cùng quan điểm về một vấn đề nào đó, không hào hứng cùng một chủ đề, không thích cùng một nhóm đối tượng, vân vân. Cuộc sống muôn màu muôn vẻ và mỗi ngày chính chúng ta cũng sẽ khám phá ra được những điều mới lạ trong chính con người mình. Có thể quan điểm hôm nay bạn phủ nhận từ người khác, ngày mai nếu đặt mình vào góc nhìn của họ, bạn cũng sẽ có lập luận tương tự thì sao? Mỗi chúng ta giống và khác nhau ở nhiều khía cạnh. Chúng ta sống, sinh hoạt, giữ liên lạc vì chúng ta mong muốn có sự tồn tại cùng nhau trong đời. Bạn có thể từ chối tiếp nhận những quan điểm khác biệt từ cha mẹ, từ bạn bè, từ mọi thứ xung quanh bạn. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi bản thân mình rằng rồi một ngày khi đột nhiên bạn quyết định chấm dứt hay mất đi những điều ấy, bạn sẽ ổn không? Không thể phủ nhận rằng khi chúng ta thiếu vắng họ, thiếu vắng đi những điều quan trọng ấy, sẽ là một sự tổn thất đến nhường nào. Hình dung điều đó trước khi chúng ta quyết định rời khỏi một mối quan hệ. Hãy đảm bảo rằng những điều đi qua đời bạn sẽ không còn là những điều hối tiếc, và sự hài lòng về một mối quan hệ luôn được bạn giữ gìn và phát triển theo đúng cách mà nó nên thuộc về. Chìa khóa để dẫn đến thành công của hầu hết tất cả mọi người đó chính là chúng ta từ bỏ đi bản ngã, từ bỏ đi cái tôi chủ thể của bản thân. Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao chúng ta có thể cảm nhận được nỗi đau từ người khác, hay đơn giản là tìm thấy được niềm vui từ chính những thứ rất đổi bình thường? Đó là khi chúng ta học được cách dung hòa, chúng ta cảm nhận, đón nhận sự khác biệt từ người khác, cũng đồng nghĩa chúng ta đón nhận chính bản thân mình. Let's live with each other and take a breath at a time. Sống cùng mọi người và nghỉ ngơi đúng lúc. Từ bỏ đi bản ngã, từ bỏ đi cái tôi để nhận thấy phần tâm thức sâu thẳm bên trong mình cũng là cách để bạn kết nối được với vũ trụ và kết nối với mọi người xung quanh mình. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe podcast lần này. Hẹn gặp lại bạn vào 21 giờ tuần sau. Và bạn cũng có thể liên hệ để chia sẻ câu chuyện của bạn với tụi mình nếu bạn cần một ai đó để lắng nghe và chia sẻ cùng bạn. Mong bạn hạnh phúc. Bye!